Hi friend, today I would like to share with you about a topic about Python. What is Python used for? Python is a general purpose and high-level programming language. You can use Python for developing desktop GUI applications, website and web applications. Also Python as a high-level programming language allows you to focus on core functionality of application by taking care of common programming styles. Is it easy to learn Python? No programming language is hard if you're interested in learning this. Python is simple and easy to learn because clear syntax and readability. That's why it reduces the cost of programming maintenance. Python syntax are shorter than most other programming languages. Java, C, C++. Is Python for free? Yes, Python is completely free and open source. Can I learn Python on my own? Yes, you can learn Python by yourself. If you have no mathematics and logic experience, then maybe it will take time. But with the help of Python programming book and online tutorial, you can easily learn Python by yourself. What is the basis of Python? Python is a powerful multi-purpose programming language created by Udo van Rossum. It's simple, easy to use syntax, make it the perfect language for someone trying to learn computer programming for the first time. How do I start programming in Python? The easiest way to learn Python: download Tony IDE, run the installer to install Tony on your computer. Go to File and New, then set the file with .py attention. For example, hello.py, example.py subtract. Number 4. Write Python code in the file and save it. Number 5. Then go and run. To go to run, then run current disk or simply F5 to run this. Why is Python so popular? First and foremost reason why Python is most popular because it's highly productive as compared to all programming languages like C++ and Java. Python is also very famous for its simple programming syntax, good readability, and English-like command that make coding in Python a lot easier and efficient. What is the best source to learn Python? Code Academy Interactive Beginner, tutorial.com Beginner Online, CodeMentor.io Advanced for Expert Online, PythonJournal.com Advanced Interactive, Google Python Class Free ebook Intermediate, Python.org Online Beginner Python Tutorial, Learn Python the Hard Way ebook Beginner. Why Python is the future? Python is also better for data manipulation and repetitive tasks. The future scope of Python is bright, as it also helps in analysis of large amount of data through its high-performance library and tools. One of the most popular Python libraries for data visualization is a Matplotlib. What companies use Python? Company that use Python: Integram. The company has recently moved to Python 3, and Integram is just a great example of quick gigantic tech company use Python language in comparison with Django, Python framework, Spotify, Amazon, SurveyMonkey, Facebook. Why Python is called Python? Why is called Python? When he began implementing Python, Udo van Rossum was also reading the public script from Monty Python Flying Circus.
a BBC comedy series from 1970. Van Rossum thought he needed a name that was short, unique, and lightly mysterious, so he decided to call language Python. What is the main use of Python? Python is general purpose and high-level programming language. You can use Python for developing desktop GUI application, website and web application. Also, Python is as a high-level programming language, allows you to focus on core functionality of application but take care common programming style. Remember, subscribe. Thank you. Chào các bạn, hôm nay tôi muốn chia sẻ tới các bạn một đề tài of Python. Python dùng để làm gì? Python là một mục đích chung và ngôn ngữ lập trình cấp cao. Bạn có thể sử dụng Python để phát triển các ứng dụng GUI, trang web và ứng dụng web trên máy tính để bàn. Ngoài ra, Python như một ngôn ngữ lập trình cấp cao, cho phép bạn tập trung vào chức năng cốt lõi của ứng dụng bằng cách thực hiện các tác vụ lập trình phổ biến. Học Python có dễ không? Không. Có ngôn ngữ lập trình là khó nếu bạn quan tâm đến việc học nó. Python là một đơn giản và dễ học vì cú pháp rõ ràng và dễ đọc của nó. Đó là lý do tại sao nó làm giảm chi phí bảo trì chương trình. Python của cú pháp là ngắn hơn so với hầu hết các ngôn ngữ lập trình khác như Java, C, C++, vân vân. Python có miễn phí không? Có, Python hoàn toàn miễn phí và là nguồn mở. Tôi có thể tự học Python không? Có, bạn có thể học Python. Nếu bạn không có toán học và kinh nghiệm luận lý thì có thể nó sẽ mất thời gian. Nhưng với sự giúp đỡ của chương trình Python, sách và hướng dẫn trực tuyến, bạn có thể dễ dàng học Python một mình. Có gì là những điều cơ bản của Python? Python là một ngôn ngữ lập trình đa mục đích mạnh mẽ được tạo ra bởi Google Van Rossum. Nó có cú pháp đơn giản dễ sử dụng, làm cho nó trở thành ngôn ngữ hoàn hảo cho ai đó cố gắng học lập trình máy tính lần đầu tiên. Cách làm nào để bắt đầu lập trình trong Python? Cách dễ nhất để chạy Python: thứ nhất, tải Tony IDE. Thứ hai, chạy trình cài đặt để cài đặt Tony trên máy tính của bạn. Thứ ba, đi tới tập mới, sau đó lưu tập mới, mở rộng py, ví dụ hello.py, example.py, vân vân. Thứ bốn, viết mã Python trong tập và lưu nó. Thứ năm, sau đó vào run zip hiện hoặc chỉ cần cấp vào F-file để chạy nó. Tại sao Python lại phổ biến như vậy? Đầu tiên và quan trọng nhất, lý do tại sao Python là nhiều phổ biến vì nó có hiệu quả cao so với các ngôn ngữ lập trình khác như C++ và Java. Python cũng rất nổi tiếng với cú pháp lập trình đơn giản, khả năng đọc mã và lệnh. Các lệnh giống như tiếng Anh giúp mã hóa trong Python dễ dàng và hiệu quả hơn. Nguồn tốt nhất để học Python là gì? Học viên mã, tương tác người mới bắt đầu, tutorialpoint.com người mới bắt đầu trực tuyến, codementor.io nâng cao trình cho chuyên gia trực tuyến, pythonchallenge.com nâng cao tương tác, lớp Python của Google, sách điện tử miễn phí trung cấp, python.org trực tuyến người mới bắt đầu hướng dẫn Python, tìm hiểu Python theo cách khó khăn, cách điện tử người mới bắt đầu. Tại sao Python là tương lai? Python cũng tốt hơn cho thao tác dữ liệu và các tác vụ lặp đi lặp lại. Các tương lai phạm vi của Python là sáng như nó cũng giúp cho việc
phân tích của một số lượng lớn các dữ liệu thông qua các thư viện hiệu suất cao và các công cụ của nó. Một trong những thư viện Python phổ biến nhất để trực quan hóa dữ liệu là Matplotlib. Những công ty sử dụng Python. Các công ty sử dụng Python. Instagram, công ty gần đây đã chuyển sang Python 3 và Instagram chỉ là ví dụ tuyệt vời của một công ty công nghệ khổng lồ sử dụng ngôn ngữ Python kết hợp với Django khung của Python. Spotify, Amazon, khảo sát Monkey, Facebook. Tại sao Python được gọi là Python? Tại sao lại gọi là Python? Khi ông bắt đầu thực hiện Python, Guido Grandosson cũng đang đọc các kịch bản được xuất bản từ Flying Monty Python Flying Circus, một bộ phim hài của BBC từ những năm 1970. Grandosson nghĩ rằng anh ta cần một cái tên ngắn, độc đáo và hơi bí ẩn. Vì vậy anh ta quyết định gọi ngôn ngữ Python. Công dụng chính của Python là gì? Python là một mục đích chung và ngôn ngữ lập trình cấp cao. Bạn có thể sử dụng Python để phát triển các ứng dụng GUI, trang web và ứng dụng web trên máy tính để bàn. Ngoài ra, Python như một ngôn ngữ lập trình cấp cao cho phép bạn tập trung vào chức năng cốt lõi của ứng dụng bằng cách thực hiện các tác vụ lập trình phổ biến. Nhớ subscribe. Cảm ơn.